cái phân tích này, cái nhìn đồ thị phân tích này, đó thực ra nó chỉ là cái quan sát của mình thôi. Còn để trở thành một nhà giao dịch thành công ấy là nó đến từ kỹ năng chứ không phải là quan sát. Nó để mà làm được ở trong lĩnh vực tài chính này, tôi liên tục nhắc tất cả anh chị em, đó là một công việc rất khó. Thực sự là rất khó. Tôi vốn dĩ là dân kỹ thuật. Như ở ngoài ấy, làm đúng quy trình, làm đúng nguyên lý là nó chạy, làm chuẩn như thế là nó chạy. Nhưng ở trong thị trường tài chính này, vì nó có quá nhiều biến từ thị trường đến biến chính bản thân mình, cho nên là nhiều khi mình tính toán như thế nhưng mình lại không làm được như thế. Cho nên là chính vì thế cho nên là cái môn đầu tư tài chính được coi là cái nghề mà khó nhất trong cái cõi đời này. Ở phương Tây nó gọi là giới tinh hoa, giới ưu tú. Cho nên là không phù hợp với tất cả mọi người. Nó là lý do như vậy. Chúng ta nếu như đam mê nó, nếu như thích nó thì cần phải có một cái lộ trình học nó đàng hoàng. Chứ nó không phải là môn cờ bạc. Nếu như chúng ta coi nó là cờ bạc thì chính xác nó là cụ của cờ bạc luôn. Bởi vì ở ngoài đời kia không có ông nào mà có 1 đồng mà cho phép chúng ta giao dịch đến 2.000 đồng cả. Ở ngoài cờ bạc còn kia cả. Đấy, bởi vì là nếu như bạn có vay ở đâu đó thì người ta cũng bắt bạn sẽ thế chấp tài sản hoặc là cái gì đó. Nhưng mà nếu có đi chăng nữa thì cũng chỉ có là 1 vay 5, 1 vay 10 thôi. Hoặc là cùng lắm là như ở ngoài kia là có 1 tài sản bạn chỉ được vay tối đa đến 0,75. Giả sử bạn có một cái thửa đất trị giá 1 tỷ, bạn chỉ đi ra ngân hàng, người ta chỉ định giá và cho bạn vay cỡ khoảng 0,5% thôi. Có là 50% giá trị của tài sản đấy thôi. Hoặc cùng lắm là 0,75% giá trị tài sản đấy thôi. Còn ở trong thị trường tài chính này, có thể bạn có 1 đồng bạn vay được thêm 1.999 đồng nữa. Có là cái đòn bẩy nó là 1-2.000 đấy anh chị. Cho nên là nếu như bạn không học hành một cách bài bản, bạn coi đây là một cái trò chơi ấy, thì nó là cụ của cờ bạc luôn. Và có thể bạn sẽ bị đốt hết tổng tất cả tài sản bạn đang có trong tay bây giờ. Cho nên là trước khi làm bất kỳ điều gì, hãy nghiên cứu nó một cách rất là thận trọng và làm nó một cách đầy trách nhiệm. Trách nhiệm với chính mình, trách nhiệm với gia đình, trách nhiệm với lại người thân và trách nhiệm với lại xã hội này. Bởi vì chúng ta giao dịch với quốc tế là tiền, nếu như bạn làm sai thì tiền nó sẽ ra quốc tế. Đấy. Còn nếu bạn làm đúng thì bạn mang được ngoại tệ về cho đất nước. Rất là tuyệt vời. Đó. Cho nên là bạn phải có một cái tâm thế đầu tiên, đó là cái tinh thần trách nhiệm. Trách nhiệm với chính mình, trách nhiệm với lại những cái quyết định của mình. Đặc biệt là trong quá trình học là bạn phải làm một con người học đầy trách nhiệm. Thế thì ở trong thị trường tài chính này nó cũng có một cái hay hơn với những thị trường ở ngoài. Là ở ngoài bạn không thể đi mua bán đất ảo được. Không làm gì có cái bộ môn nào tập cho chúng ta mua bán bất động sản ảo để chúng ta tập cả, không có. Nhưng ở trong thị trường tài chính, người ta cung cấp cho bạn một cái môi trường ảo để bạn tập luyện, cấp cho bạn một lượng tiền và cấp cho bạn platform để bạn phân tích như là thật. Chỉ có mỗi đó là tiền, không phải là tiền thật thôi. Còn lại thị trường nó là thật, mọi thứ là thật, và còn chỉ duy nhất đó là tiền ảo để cho bạn tập luyện thông qua một cái tài khoản gọi là demo. Đấy thì vì nó là được coi, nó gọi là một nghề, cho nên bạn cần phải ứng xử với nó gọi là đúng nghĩa là như là một nghề. Thế thì trong quá trình làm nghề thì chúng ta cũng phải có học này, có hiểu được nguyên tắc nghề nghiệp này, chúng ta cũng phải hiểu đạo đức nghề nghiệp này, chúng ta phải hiểu được những cái quy chuẩn của nghề nghiệp này, chúng ta cũng phải hiểu được các cái tiêu chuẩn của ngành này, chúng ta cũng phải hiểu được xem là như ở Việt Nam có một cái từ hay quen gọi đó là các cái hiệp hội đấy, người ta đưa ra các cái tiêu chuẩn của cái lĩnh vực đấy. Tôi lấy ví dụ như hôm vừa rồi tôi có đọc một cái bài báo như ở Việt Nam thôi, ví dụ như là các đường cao tốc của Việt Nam thôi, là có một cái quy định theo tiêu chuẩn Việt Nam, đó là không được dài quá 4 km. Và 4 km đấy thì kiểu gì đường cao tốc cũng sẽ có một cái đoạn nó thấp xuống rồi lại vòng lên để tránh đèn của hai xe cùng chiều này nó dọi thẳng vào mắt nhau, hoặc là gì là nó sẽ phải cong sang phải hoặc cong sang trái, hoặc là nó phải lượn xuống hoặc là lượn lên. Đấy, cho nên là chúng ta đi đường chúng ta mới thấy thắc mắc là tại sao đường nó đang đẹp như này các cụ lại làm cho nó lượn xuống lượn lên này, xong rồi lại vòng sang phải vòng sang trái. Thế là hóa ra nó có nguyên lý của nó, chẳng qua mình không biết thôi. Đấy thì chúng ta lưu ý, thì ở trong nghề nghiệp nó có những cái tiêu chuẩn nhất định và buộc chúng ta sẽ phải học và chúng ta phải làm theo nó thì nó mới an toàn được. Thế thì tương tự như vậy, ở trong thị trường tài chính nó là nghề, nó là một nghề, cho nên là chúng ta phải hiểu được học được các cái chuẩn mực của nghề nghiệp. Thế thì nếu như bạn mà đi học giống tôi ở quốc tế thì nó có rất nhiều cuốn sách nó dày khự như thế này luôn, nó dày rất dày như thế này, nó nói đúng một cái chủ đề rất nhỏ thôi, ui dồi ôi, nó nói đi nó lại không biết bao nhiêu chương luôn. Đấy, thế thì chúng ta mới thấy rằng là
Vì là mình không có kiến thức đầy đủ cho nên mình ứng xử với nó là đúng kiểu là điếc không sợ súng. Giống như tôi năm 2007 là đúng nghĩa là điếc không sợ súng. Đấy là bị cháy tài khoản. Đấy, cái năm 2007 là mới xây nhà xong là không có tiền lại còn cháy tài khoản nữa. Ôi trời, khiếp hồn luôn. Đấy thì là sau đó là mình phải dừng lại, mình phải tìm hiểu các nguyên lý. Đấy thì những cái năm mà mới bắt đầu bước chân vào lĩnh vực tài chính này là tôi bước chân vào lĩnh vực cổ phiếu trước. Đấy, cho nên là tôi cũng được học rất là nhiều những cái liên quan quy định đến nghề nghiệp. Đấy, sau đó thì tôi mới biết đến thị trường quốc tế là CFD, là vàng, là các thứ, là năm 2007 mới biết đến, còn lại trước đấy là 2005 là thị trường cổ phiếu cơ. Đấy thì nó nhiều lắm, nó rất nhiều các cái quy định lằng nhằng. Thì ngay ở trong cái phân tích kỹ thuật này thôi, phân tích đồ thị thôi, nó cũng có rất nhiều trường phái. Nó nhiều lắm, nhiều không đếm hết luôn đấy. Đấy thì mình ở đây là mình dùng cái gì nó tối ưu nhất, nó đơn giản nhất mà nó có hiệu quả, có thể ứng dụng được. Cái phân tích này, cái nhìn đồ thị phân tích này, đó thực ra nó chỉ là cái quan sát của mình thôi. Còn để trở thành một nhà giao dịch thành công ấy là nó đến từ kỹ năng chứ không phải là quan sát. Cho nên là gì? Là tại sao có nhiều người bảo là chuyên gia người ta chỉ là quan sát thôi, người ta chỉ là nghiên cứu thôi, chứ người ta đâu có làm. Đấy. Cho nên là ở đây là mình lại vừa phải là chuyên gia, mình lại vừa phải là gọi là vừa làm thầy vừa là thợ ấy. Mình vừa phải hiểu được bên trong, mình phải quan sát nó, các quy luật chuyển động của nó vân vân và vân vân, đó là dưới dạng lý thuyết. Và mình lại phải là có kỹ năng, nó có cả hai cái đấy, nó phải quện lại với nhau thì nó mới ra cơm được. Chứ còn nếu như mà mình không làm được hai cái điều đấy thì tôi tin rằng là rất khó để bạn có thể kiếm được tiền trong thị trường đầu tư. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.